teammates, and because they know can Agile coach in too well. Please come to the stage. Door. Thank you again for finance for this session. In our final discussion, I have some the agenda of this is I have several 2 or 3 questions with June to get things started. And after that, you guys can ask the question for our speaker here, right? So I have a first question. Our topic on our team today is about business agility. So my question is, according to your point of view, what is business agility? And if it is not scientific, can you get me some indicator, some number to reflect that your one organization or your organization is getting better, higher business agility? Yeah, so we will. Okay, I will start first. So business agility to me is the ability for an organization to adapt to the market change and then react, plan, and then roll out the next change to sort of compete with your competitors. On the indicators, right? Within the organization, we have a few, but to be clear, I'm coming from engineering perspective, right? What I observe in the organization, I will also share here. The organization has the cycle time measurement, right? So to measure how fast you release a change to production, and then you measure the trend. Is it going down, going up? If it's going up, right, then you're going slow. If it's going down, then you're going faster. Also, we measure the customer happiness with we use NPS to measure with the NPS between on the at from time, right? We do digital banks, so we measure on the digital bank within the same market NPS. We also measure the happiness of the employees, because it's important that employees happy, right? Once they're happy, they will have the autonomy to improve our products. And we use eNPS, which we send surveys once in a while to measure how everyone happy with the way we do the work. Also, from the business point of view, they also care monetary numbers, obviously, right? Different value streams, they have different numbers to measure, going up, going down. From the engineering perspective, they also measure whether we take much cost to build something or the cost to run what we have deployed production. That's much it. Không hiểu sao tôi được đóng vai là nói về lý thuyết, làm sao anh Quân ngồi cạnh tôi nói là còn tại vì ở đây tất cả mọi người đều là dân thực chiến cả, nên là quen biết rất nhiều. Bản thân mình cũng là người đi chuyển đổi Agile cho các tổ chức, thì không hiểu sao thì anh Quân nói cũng ý rất là giống mình về mặt concept. Thì chắc là mình xin brief lại ý của anh Quân bằng tiếng Việt cho mọi người, coi như một cái translate sang tiếng Việt cho anh chị dễ hiểu. Thì cái business agility ấy, thì mình cũng tham khảo một số khái niệm. Thì đầu tiên là một cái tổ chức Agile Business Consortium thì họ định nghĩa là nó có 2 phần. Thứ nhất là bạn có thể thích ứng được với sự thay đổi để nâng cao cái năng suất, đạt được hiệu quả nhưng không hy sinh về mặt chất lượng. Đấy là điều mình phải hướng đến đầu tiên.
Cái thứ hai nữa là mình phải không những là đáp ứng được sự thay đổi mà còn phải dẫn dắt sự thay đổi để tạo nên những cái lợi thế cạnh tranh mới. Đấy là câu chuyện liên tục, tức là hai phần. Phần thứ nhất là phần thiết kế được, phần thứ hai là dẫn dắt được. Nhưng mà McKinsey thì họ đưa ra một cái khái niệm có vẻ thực dụng hơn một chút. Họ bảo là business agility tức là một doanh nghiệp có thể nhận biết được sự thay đổi và nhanh chóng điều chuyển những nguồn lực đấy để khai thác cơ hội để tạo ra giá trị. Nó có thể là nó khá thực dụng hơn. Đó thì đó là câu chuyện của business agility. Nó qua một chút để mọi người tóm được. Tôi thì không am hiểu về lý thuyết lắm. Thế nhưng mà những cái việc chúng tôi làm ấy là nó hướng đến những việc rất cụ thể, như tôi đã trình bày trong phần của tôi. Cái thứ nhất ấy, tức là cái sự thay đổi của môi trường kinh doanh trong thời đại ngày nay nó có 4 cái đặc điểm như vậy. Thế thì cái sự thay đổi của môi trường kinh doanh nó dẫn đến là cái hành vi của người tiêu dùng thay đổi. Đấy là cái đơn giản dễ hiểu nhất và trực tiếp nhất. Mà hành vi người ta thay đổi mà mình không đáp ứng được cho họ thì mình không tồn tại. Thì chả chuyển đổi số để làm gì nữa. Thế rồi hành vi người ta thay đổi theo cái hướng tức là nó cá biệt hóa. Thời ngày nay là thời thay đổi theo cái hướng cá biệt hóa. Như vậy là anh phải tạo ra một cái mô hình sản xuất mà nó có thể sản xuất các cái sản phẩm được cá biệt hóa như lại số lớn. Tại số lớn nữa. Ví dụ như là một tệp khách hàng người ta thích ngôi nhà thông minh nhưng mà lại theo một cái kịch bản tương đối phổ quát mà anh phải rất nhanh nhưng là phải đáp ứng các yêu cầu của họ. Nên thì đấy là cái vấn đề đặt ra và như thế thì anh phải tổ chức một hệ thống sản xuất nó gọi là smart industry ấy. Một cái nền sản xuất thông minh. Tôi chỉ nói những gì tôi biết và cái gì của tôi làm thôi. Thế còn chắc là ngoài cái tôi nói thì còn nhiều cái phải thông minh nữa, nhiều cái phải linh hoạt hơn nữa. Những cái chúng tôi làm là như thế. Đầu tiên là cái hành vi của người tiêu dùng thay đổi và thay đổi rất nhanh. Nhiệm vụ của chúng tôi là phải có bổn phận đáp ứng được yêu cầu đấy một cách chất lượng cao như anh đây còn nói, nhanh như là phải đảm bảo chất lượng. Thế và mà lại là phải được sản xuất quy mô lớn và không có gì khác là phải tổ chức một cái mô hình sản xuất thông minh. Thế và chúng tôi đang từng bước thực hiện được đấy. Và nói cái này như vậy. No, sorry, are you union? Or I can use Chinese. Because I run my own company, so I really share I think the ultimate one should be how fast or how soon from an idea to deliver, or how fast from complaint, customer complaint or issue to the delivers to the online, going live and the duration. I think this is related to one key factor related to is how small a team, I mean the cross-functional team, can fulfill the end-to-end responsibility. I mean the end may be start from business development and even including some legal or contracting and until customer service. I think that's very good to build the kind of real, I call it a breakthrough, the business breakthrough, end-to-end small. This relates to the unit of my organization. I think that's very good because with this kind of breakthrough team, you can finish or make sure every decision one is about complaint or a complaint or customer complaint or some idea, you can push it very fast. Also, this will require very highly skilled. I mean the skill not only the technical, maybe create content or kind of understand of the domain knowledge. For example, for my case, how to issue a ticket from train pilot or SNCF French railway. This also is kind of skill. You need to have multiple skills for how small a team can be to achieve this end-to-end responsibility. That's what my team is trying to do. Another thing I think is very important is in my organization we want to nowadays with the introduction of AI or a lot of technology and or big data. And nowadays we are in a very small team can create a huge impact. So now my company, I'm a very small company, but I'm talking to one of the biggest travel agencies in Japan. So something we can measure is how your revenue and your
number of employees, what's the individual per employee income. I think that's all profit. That's something we can also, I think, measure in my plus some and so. Về phần này thì trên góc độ của Huy thì Huy làm trong ngân hàng, nói về business agility trong ngân hàng thì nó lớn quá, thế cho nên nói về cái phạm vi mà công việc của Huy hơn, tức là một cái director of initiative, tức là quản lý dự án. Thì với ý nghĩa trên góc độ của dự án thì bây giờ là với Huy thì quan trọng nhất là công việc là làm sao để dự án mình sống sót. Ở đây có rất nhiều người làm dự án thì để biết là tỷ lệ fail dự án rất lớn. Thì cái agility đầu tiên của mình đó là cái làm sao để cho cái dự án mình sống. Vậy để nó sống được thì nó dựa trên cái gì? Cái giống như nãy các anh có chia sẻ, cái đầu tiên là phải hiểu cái người dùng của mình, họ thay đổi rất là nhanh. Đặc biệt ví dụ mình làm dự án thì sẽ quan tâm đến sponsor, những người đầu tư cho dự án của mình, thì để hiểu được cái bối cảnh của họ, hay hiểu được cái thay đổi của họ trong cái môi trường của mình, thì cái đấy là yếu tố đầu tiên để mình có thể agility được. Cái phần thứ hai là câu chuyện của mình là sau khi mình hiểu được họ rồi thì cái team, cái đội ngũ của mình làm sao để nó có đủ năng lực để nó có thể linh hoạt. Cũng giống như là em đây có chia sẻ về câu chuyện của đàn đông, thì làm sao để mình sản xuất được cái sản phẩm mà nó customize cho từng khách hàng. Tương tự như thế trong project của mình cũng sẽ cái kiểu như thế. Nhất là cái sponsor của mình họ bị ảnh hưởng bởi cái môi trường bên ngoài, cho nên cái nhu cầu và cái kỳ vọng của dự án cũng có thể họ sẽ thay đổi. Và mình trong cái bối cảnh đấy để mình dự án mình sống sót và đáp ứng những cái kỳ vọng của họ, thì cái team của mình cũng phải có cái đội ngũ có cái năng lực có thể linh hoạt để điều chỉnh theo cái kỳ vọng của họ. Cái điểm thứ ba nữa là khi mà mình linh hoạt như thế thì cuối cùng lại cái sản phẩm của mình nó sẽ đạt được cái mong muốn của khách hàng. Thì với mình thì đơn giản như chỉ là đi trên góc độ quản lý dự án thì làm sao để dự án mình có thể sống sót và đạt được kỳ vọng của con sở. Okay, Minh. Thank you. I have right here. I'm questioning myself how I can debrief about you. Okay, but I take some notes here. The first one is to survive. Agility, the first one is you need to survive. Yeah, survive from point of view of need to raise, initiative director. Survive from need to create that the customer needs changing, so how we can survive because we need to, so that we need to adapt. And so in this sense, one of the most important indicator is from all of 5 speakers here we have this lead time. And cycle time is about lead time from the business idea, from the sense from the market, from the sense from the customer. We can deliver for the lead time end to end. Yeah, the indicator really important. Other part that Mr. Long mentioned is about how we can lead in the change, not only following the change, the second change. Because if we only follow, in this case, if we only follow, we at least at maximum is the second guy. So it's hard to find good money to be the second guy, right? And in marketing terms as well, to be the first is easier. For example, Agile Vietnam here, we are doing normally just consistent, but we are the first, so that people remember us about the first non-for-profit organization here in Vietnam. So to be the first one is important as well in this case. The second one, one speaker here, we talk a lot about the change, but we mentioned here several cases from the customer preference, technology, clouding. We talk about also the sponsorship, right? We talk about what more? What a trend, many things that. So those are indicators that require us about the agility that we need if we are working in very stable environment, no change of customer preferences. Oh, we have that. But if we are working in, for example, in e-commerce, the customer preference change a lot, so we need to adapt. We need to sense the first and to respond second, right? The second one is we talk about not only the cycle time from idea to the delivery, but also the quality. Fast, it doesn't mean that we take risk. Low quality. Yeah.
especially when we talk about in banking services. Security, for example, we think of fast is wrong. So fast, but with the fast but zero defect. Fast but zero defect, low cost. It is the demand that we have now. It's not like if you want fast, so you pay more, and low quality, no. Cheap, fast, and good thing. Yeah, why you want? Thank you so much. My brief, I can take on. Yes. My second question is about culture, because all the talk today we talk about it, we do the pilot at the beginning, and in my opening speech today, also most of company we have now in Vietnam, the most we have are just keeping the momentum of the change, the applied Agile here. So if we do the pilot, but the question is how we can promote the change, the business agility across departments. From, for example, from IT to business, from headquarters to branches. So my question is, how can we public strategy ideas to spread the culture from one pilot project, one pilot department to the whole organization? Yeah. Always me first. So we come from TAM, I come from TAM. It's a digital building, bank building group. So our first practice is already Agile development. So from the engineering team to the business, they already get used to the Agile development. So what you ask, I will refer to the people who are not really used to Agile, which is HR and finance, for example. For the record, we also a small company, just a few hundred employees, right? So whenever we interact with the HR team or the finance team, right, we always try to nurture the HR way of work, which means like whenever they try to plan something long, like a year time, we're gonna try to advise them, why don't you go with like half a year planning or quarter planning. And then it's important that we need to be there with them, right, to plan with them. And also when the next time when it comes to the review, we need to be there to review with them. We need to help them in order to get used to Agile way of work. Also, before that, right, we like the Agile game. I think all of you here know about like marshmallow tower building or core flipping game, right? Those games usually give people the aha moment of Agile work. So we usually do that, and also we share the material related to Agile, so people can have a read or read the or watch the YouTube video, right? Also, I think it's important that we need to go with behavior training. We give compliment when they do things right, and sort of give feedback or boost when they are going against the Agile. That's from my view. Chắc là bổ sung thêm chỗ anh Quân, ngoài việc đồng ý ra thì có một số ý như này. Tức là muốn chuyển đổi ra nó rộng trong một tổ chức ấy, hoặc là muốn lan ra một tổ chức ấy, thì mình phải gắn cái việc chuyển đổi ra đấy không chỉ là một cái pilot, mà nó phải gắn một cái tầm nhìn nào đấy thì nó mới đi xa được. Cái pilot chỉ là cái bằng chứng để cho mọi người nhìn thấy thôi, nhưng mà cuối cùng nó vẫn support cho cái tầm nhìn chung để mình đi được cái con đường đấy. Và thứ hai nữa là mình không phải đi một mình, muốn đi được thì phải có một đội tiên phong đi cùng mình. Và đội đấy là có đội dẫn dắt cái quá trình chuyển đổi đấy của tổ chức, chứ một mình cũng chẳng làm được gì cả. Và những nhân tố một nên lựa những người thì cũng là early adopter hoặc là có những cái powerful nhưng mà cũng gắn cái quyền lợi của họ chẳng hạn, cũng thể gắn kết họ vào trong cái câu chuyện là dẫn dắt cái quá trình chuyển đổi đấy thì nó mới diễn ra được một cách sâu và rộng. Và thứ ba nữa là phải liên tục cái bổ sung cái năng lực của đội ngũ, tại vì muốn tôi thì không đủ nhưng người ta phải có năng lực, người ta hiểu đúng là thì người ta sẽ đi cùng dẫn dắt cùng được. Thì đấy là cái quan điểm của mình trong việc dẫn dắt tổ chức. Và trong cái câu chuyện mà lan tỏa ấy, thì cố gắng là gì? Các bên ngoài thì hay làm cái kiểu top down là nhiều, nhưng đối với học viện Agile khi đi chuyển đổi ấy, thì thường thường nó sẽ kết hợp cả top down, bất kỳ chỗ nào mà có thể thay đổi được thì gắn kết họ vào
cả top down, đôi khi nó có thể chuyển đổi từ bottom up và đôi khi nó chuyển đổi từ một khúc giữa nó lan ra, chứ không nhất thiết là cứ phải trên lúc xuống. Thì đó cách mình làm nó là như vậy. Ok. Theo mình thì Agile nó không phải là cho tất cả các tổ chức đâu. Đối với đảng đông thì bọn mình không có được nhiều lý luận, không có được học đủ đầy đủ. Thế nhưng mà thực tế cuộc sống ấy, nó đòi hỏi mình phải làm như vậy. Ở mình thì Agile chỉ là một phần thôi, mình vẫn có cả cấu trúc phân lớp tuyến tính để giải quyết cái vấn đề nó ổn định, có kế hoạch. Thế còn cái Agile ấy là mình ứng dụng vào trong những cái dự án cụ thể. Thế và tự nó, cái cuộc sống, cái nhu cầu thực tế nó hình thành ra những cái nhóm như vậy. Thế khi hình thành ra nhóm như vậy để giải quyết những vấn đề rất cụ thể và những vấn đề nó thay đổi rất là nhanh thì buộc mọi người phải tự học. Thì lúc ấy mới tìm kiếm đến Agile, chứ không phải là mình có chủ trương triển khai Agile từ trên xuống. Đấy là mình nói tuyệt vời như vậy. Nhưng rõ ràng là bằng cái kết quả mình đã đạt được thì Agile nó chứng minh được hiệu quả của nó. Nhưng mình nghĩ không phải là tất cả. Bên mình vẫn đầy đủ cả các mô hình, cả mô hình chức năng tuyến tính, cả mô hình ma trận đa chức năng, cả mô hình thi xét, rồi cả mô hình Agile. Nhưng Agile nó chỉ có một số các cái module công việc nhất định thôi. Thì đấy là trên thực tế của mình là như thế. Còn về quan điểm lý luận thì mình cũng rõ lắm đâu. I think I can share two opinions. Sorry. One is to start as a pilot team. Usually, companies start in pilot team. But I don't like the idea of the start with training or awareness training. So my opinion is don't give them training and ask for a volunteer team. So then working with a volunteer team for example, three months, make it really good, and then will attract attention from other peer departments. But I'll give you one example. I've been working with many organizations of different size and traditional and modern ones. So one thing once I worked with a kind of a healthcare company, and they can build the previous version. They released for the regression test they did 16 wrong, and for the new version working the pilot team, they have no bug. I mean no software bug, but there are 5 compliance because they are doing healthcare products, so they're kind of regulation. So it's kind of surprise shock to every other department, and they create kind of social pressure. And the managers will come to their manager. Suddenly, the pilot team, their manager got promoted after this show, because he was invited to a hearing and to explain what happened. So this become a big news in the company. So I think that's far more impact than so. Start with a volunteer, and then doing training only after experience or practical experience, and then share the result. And so this is one option. The other is I think it's might be useful in Vietnam, because I encourage company to build kind of a liquid network. I'm not sure if you've heard about idea of a liquid network. LIQUID. Because the idea is from the TED, Steven Johnson. He has a TED called "Where Good Idea Come From," and he said one kind of key factor. Certainly his study, one key factor he think enable or trigger industrial revolution in England is because before England people they drink wines. One, every day is half drunk, so there's no much innovation. People drink every day. But when the introduction of coffee, there is a photo of, so there is a coffee bar, outside of I'm not sure I remember correctly. It's Oxford or Cambridge University, and actually there to share the ideas, and this kind of, people from in their coffee place, and they are from different kind of professor, from different departments. So cross-pollinate the ideas. This is something I try in my coaching team before. And I don't coach now, but in my coaching team,
we have the liquid network. That's actually is called coffee. So every Thursday or something, we have 2 hours. So we offer free lunch and coffee. Yes. What's the first session? What's the first time? What kind of coffee do they provide? Yes. What kind of coffee? Do the Black coffee? Black coffee? No. At the beginning, the first session, they provide a kind of instant coffee. So the kind of powder. So I talked to their boss, the founder of Dianping. I told him our engage. So they said, if you don't provide this kind of coffee, who will come? And the second week, there's once week coffee event. So in the coffee event, you can share any idea. More than you can share what book you're reading, what movie you're reading, and everyone sit in people group of 8 and share whatever ideas. And the second time, I was surprised, and I see the government support, the regional government organizational support. And the second week, they hired someone from Starbucks. So that's kind of artistic way to show the support, and everyone can feel it. And it's help, because people in different people are sometimes reshuffle people, and they will share the ideas between teams. That's something I think I'm sure. Deep network. Về góc nhìn của Huy thì nó có mấy cái. Cái thứ nhất là Agile nó là phương tiện để khi một cái việc gì đấy mà của tổ chức hoặc là của đội ngũ của mình thì cách tiếp cận làm sao mình cho nó tự nhiên nhất. Thì cái việc đầu tiên của mình là tiếp cận làm sao nó tự nhiên nhất thì nó thể có mấy cái. Ví dụ như là cái đầu tiên phải rất rõ với nhau về việc là tại sao mình bắt đầu Agile. Đối với câu chuyện của đàn đông, tức là giúp cho cái dự án đấy hay là cái công việc của mình nó có thể sống sót tốt hơn. Thì mọi người phải rất rõ về cái việc này. Và khi mà cái chính là mình biết rõ lý do tại sao mình bắt đầu, nó là cái thứ để người bắt đầu mình vượt qua những cái trở ngại tiếp theo. Nếu mà không rõ về cái việc đấy thì khi gặp 1-2 trở ngại thì mình sẽ lại question lại con đường này có đúng hay không hay là đúng. Cho nên trước khi bắt đầu thì phải rất rõ là tại sao mình bắt đầu việc đấy và mình đến cùng việc đấy. Cho nên mình nghĩ là cái việc đầu tiên thì là những cái người mà leader dẫn dắt những việc đấy lúc nào sẽ phải hỏi câu hỏi đấy. Nếu mình không chuẩn bị rất kỹ là lý do tại sao tôi đi sang bước này. Giống như là mình có chia sẻ với lúc bạn Tài đấy, sẽ có bạn nói là việc là đơn giản bây giờ mình ngồi lại nhìn tất cả những cái dự án trước đây tại sao nó fail và lý do tại sao là mình phải bắt đầu một cách làm việc mới. Thì cái việc đầu tiên là hiểu rõ nhất là cái việc là tại sao mình bắt đầu. Đến cái điểm thứ hai là sau khi mình hiểu rõ tại sao mình bắt đầu rồi thì đến câu chuyện là tạo ra cái hình mẫu và tạo ra cái thu hút từ cái việc này. Thì thông thường cái tip nhưng mà mình đã từng làm là cái việc là tạo ra cái sự tò mò. Tạo ra cái sự tò mò tức là bạn chính con người mình rất là tò mò nghe một cái gì đấy Agile nó là cái gì, giống như share của mọi người đi. Khi mọi người tò mò thì bắt đầu người sẽ tìm hiểu. Lúc đấy thì cái giai đoạn đầu tiên mọi người sẽ chỉ là tò mò và tìm hiểu thôi, chứ chưa từng kỳ vọng ngay mọi người vào cái quá trình mọi người làm. Thì để cho mọi người tìm hiểu, để cho người có cái không gian mình cảm thấy rất là safe, cái việc mà tôi nghe về thứ mới, thứ gì rất là hay kiểu đấy thì nó là tự nhiên. Đến cái đấy mới là section 2. Sau đấy cái section thứ 3 là quay ngược trở lại là đưa mọi người vào cái guồng làm việc mới theo cái phương pháp. Thì nhiều lúc mà mình không quay lại lý thuyết, mình không nói lại là tôi đang làm Agile, mà chẳng qua chỉ cho mọi người là cái vấn đề của người như này, nếu mọi người làm như này thì cách nó tốt hơn. Và cái lúc đấy quay ngược trở lại những cái thứ mình được nghe, ví dụ customer centric này, rồi những cái event hay là những cái việc daily các thứ nó đi vào trong cái công việc của mọi người rất tự nhiên. Nó không phải theo kiểu là đứng lên nói về Agile, nói về Scrum, sau đó mọi người phải làm một 2 4. Và cái cách làm sao mình có thể đưa nó càng tự nhiên nó tốt. Thì khi nó đưa càng tự nhiên thì nó dần tới là nó dễ hiểu thì người ta thực hành. Và khi người ta đã thực hành và người ta xem nó là một phần của họ thì họ sẽ họ nấu vào những cái dự án khác. Một trong những cái thứ mà mình thấy là nó rất risk nếu như mình làm là ví dụ như là mình tạo ra cái không gian nó hơi gọi là một cái môi trường không an toàn. Không an toàn đây tức là mình tạo ra cái sự phân biệt giữa cái đội làm Agile và đội không làm Agile. Thì nếu mình tạo ra cái sự phân biệt đấy thì dẫn đến việc là thứ nhất là cái đội nó không làm Agile thì nó sẽ đứng ra nó chỉ trích. Các bạn sẽ xem lại ở cái đội này giống như cái thế giới khác, nhiều như nhìn vào trong sở thú. Thì cái điều của mình là cố gắng làm sao nó nature nhất có thể. Mình cũng giống như họ thôi, nhưng mình điều chỉnh là một ít khả năng của mình nó tốt hơn một tí và nó có thể thành công hơn một tí thôi. Thì nếu bạn thử theo cách làm này của tôi thì có thể nó sẽ tốt hơn một tí. Đấy thì cái kinh nghiệm của
của Huy là cái góc nhìn của Huy thì cố gắng làm sao để cái việc của mình nó đừng trở nên quá khác biệt, đừng biến mình thành một con vật trong sở thú mà mình cũng là như họ thôi, để có cái cách của mình làm có thể là nó giúp cho mình mọi người có thể thành công hơn. Và cái cuối cùng lại cái thứ mà giúp cho mình lan tỏa được tốt nhất là chính là kết quả. Nói gì thì nói thì cái kết quả nó mới là cái thứ mà người ta có tin hay không, người ta có mở rộng hay không, nó chính là cái kết quả là cái cuối cùng. Cho nên là những cái bước của mình, ví dụ như là show and delivery của mình, bên cạnh sản phẩm deliver thì cũng nói, nhưng mà show and delivery cũng là team phải làm happy hơn. Cái này là cái thứ mà mình nhận thấy trong quá trình mình làm. Tất cả những team mình làm nếu mình chạy theo Agile, mọi người cảm thấy được authority, mọi người được trao quyền, mọi người cảm thấy happy và mọi người biết rất rõ là người đang làm gì. Cái thứ đấy là những cái thứ mà ví dụ như nếu mình làm theo kiểu cũ mà mình không có. Ví dụ như là các bạn tập theo cái cách truyền thống thì nhiều lúc là tôi không biết tại sao tôi phải làm việc này nó đóng góp lại điều gì, nó mang cái gì. Nhưng mà khi mình làm theo team from thì mọi người đều biết cái goal, cái mục tiêu của tôi đang làm gì, và lúc đấy nó enable cái sự sáng tạo của mọi người và mình cảm thấy là mình rất có cái động lực để mình làm. Thì khi mà một người họ cảm thấy làm một cách đấy họ hiệu quả, tự họ sẽ nói là dự án khác thôi làm việc này đi, kiểu thế, thì lúc đấy mình sẽ kéo mọi người được lại với nhau và bắt đầu mình làm một cái hướng mới. Thì góc nhìn của Linh là thế, thì là biến mọi thứ nó trở nên tự nhiên nhất có thể theo cái nature của mình, chứ đừng làm cái gì nó quá khác. Là này khó hơn mọi người. It's more difficult. Actually, but I see how every approach ideas that we have here. The most important thing is about we need to have a really concrete result. Business result is the most important thing. The second one is I see here is about doing very natural, but the natural of Daniel is quite unnatural. He is really a marketer. Yeah, the very consistent is we said for India is the way to nurture a community. So with the result, with the results, and with the create a space for people in that community, we talk and we attract people to that community. So it's not easy. It's not easy. He's an expert in marketing in this sense. But yeah, the second thing I see here very similar between Long and we is about we studied why. We really be very clear why we studied this, and after that we can study any place, any way that we can have the power, we can have the effect, and after that, yeah, with the same methods of Daniel is using the community to spread into many places, and yeah, here is. We need to support we want with the social pressure, so people will come to that community to ask help, so that now is the support from organization, provide the training, provide advice, design them, so that I see here is we are very consistent in this sense that we try to work very natural, not very big words, fancy words, we very concrete result in the context of our organization. Yeah. So we have I have two questions for all speakers. So now it's your turn. Please. Yeah. Okay, I have a question for Sifu Daniel and Mr. David. Because you are two specialized on two fields. Daniel is specialized in startup and technology, and he has a Caribbean team very special. And Mr. David is specialized in manufacturing and very big company and very complexity of architecture. And you know that it is forecast by the author of 0 Hour that in the future the number of people in the team maybe will be decreased into one main team. Many teams will be like that. So because with the help of low code, ChatGPT, AI, and a lot of tools,
the salesman will become the customer service and will become the producer also. Today we can do like that in many fields. So on the point of view of entrepreneur and on the point of view of big corp, what is your point of view how to manage and how people will work together in the future? That's my point. That's the question. Câu hỏi của bạn hình như là nó thiên về cái phần công nghệ khá là nhiều. Mình muốn hỏi bạn hỏi mình làm tiếng Việt cho nó thật là kỹ để mình nghe thấu đáo trả lời. Dạ vâng. Em xin phép hỏi anh là thì anh thấy là bên Giang Đông thì công nghệ rất là tốt và thực ra công Giang Đông thì mạnh về kiến trúc và sử dụng trong thực chiến rất là tốt. Tuy nhiên là tương lai thì cái độ lớn của các team nó sẽ tăng trưởng rất là nhiều với sự giúp đỡ của các nền tảng công nghệ như bây giờ nó code ở trong GPT và các công nghệ làm việc online thì rất có thể có nhiều trường hợp những bạn sale có thể trở thành chăm sóc khách hàng và thậm chí những bạn chăm sóc khách hàng và sale đấy cũng có thể là tạo những sản phẩm mới luôn bằng công nghệ thì tương lai có thể là như vậy. Nó được trong một số quyển sách rồi thì câu chuyện là nếu theo quan điểm của những người tiên phong của Việt Đông thì tương lai cái việc kết nối và xử lý công việc và thậm chí là bán hàng và chăm sóc khách hàng nó cần phải đạt trình độ thì nó sẽ tương lai cái khoa này sẽ như thế nào? Ngày sản xuất trong Agile thì công nghệ nó làm cái việc này, nó tăng cường cái tương tác giữa mọi người với nhau, nó tăng cường cái việc thu thập dữ liệu, thậm chí là theo thời gian thực. Và công nghệ trong Agile thì nó không phải chủ yếu dùng để quản lý đâu, mà là nó thúc đẩy mọi người tương tác với nhau. Thế nhưng dù sao nó cũng phải là cái nền tảng công nghệ. Nhưng mà Giảng Đông đang xây dựng cái nền tảng công nghệ là các mặt bằng chung, đảm bảo cái tính chất grayscale, đảm bảo cái tính chất minh bạch của nó. Thế và vì như thế cho nên là trên một cái nền tảng công nghệ như vậy mọi người tương tác với nhau. Với bên mình thì không phải tất cả đều là Agile, chỉ có một số Agile hoặc là một số cái module công việc ở đấy thôi. Nhưng mà những việc đấy được quản lý vào cái nền tảng công nghệ đấy và cái việc đấy rất minh bạch. Cho nên là cái việc đấy thì mình nghĩ là mình hiểu cũng đúng có rõ ý của bạn lắm đâu. Nhưng mà có phải là trong ý bạn có nói là trong những cái nhóm sale ấy có những nhóm họ tự phát triển lên, bây giờ họ đang hợp tác với cả gọi là khách hoặc là đang là hỗ trợ cho Giảng Đông, nhưng sau này họ có thể phát triển mạnh hơn thì như thế nào phải vào thì ra cái ý đấy thì mình cũng không hiểu rõ lắm. Thế nhưng mà thực ra thì mình cho rằng là tương tác trên một cái mặt bằng nền tảng công nghệ là một cái phương thức để mình có thể quản lý thống nhất các cái độ với nhau. Thế và điều quan trọng hơn nữa mình giới thiệu tức là cái quan trọng đấy là cái nền tảng văn hóa của Giảng Đông, cái nền tảng văn hóa mà mình gọi là 6T 4 cùng đấy. Ở đấy người ta thấy rằng một cái mô hình Agile thì là nó có hiệu quả, là mô hình Agile nó mang lại cho người ta cái thu nhập rất là tốt, là cái mô hình Agile hoạt động có hiệu quả như vậy thì làm cho mọi người có thể lao động với một cái gọi là không bị hao tốn sức lao động nhiều lắm, nhưng mà lại mang lại cái kết quả, và cái kết quả mà công ty đạt được để tăng trưởng gấp đôi mang lại cái niềm tin của người ta. Thì mình cho rằng cái văn hóa đấy là một trong những cái nền tảng của cái công nghệ, nền tảng dựa trên cơ sở văn hóa, nó gắn kết mọi người với nhau và nó thúc đẩy cái sự phát triển và không sợ là nó phát triển quá. Thì mình không biết là mình giải thích thế đúng hay không? Dạ đúng rồi. Mà cảm ơn anh. Thì thật ra chỉ muốn mở rộng ý kiến là về cái smart factory với cả cái nói liên quan đến cái việc mà liên quan đến công nghệ ngày càng nhanh và càng cá nhân hóa, và muốn nhanh muốn cá nhân hóa thì phải bớt khâu lại. Tại vì bây giờ mình đang bán online, mình đang bán qua sale, nhưng ví dụ những cái người làm sản phẩm lại là người bán hàng và là người chăm sóc khách hàng luôn thì mọi thứ nó sẽ còn nhanh nữa thì không. Đấy, cái câu hỏi bạn tôi không hiểu là vì thế, tôi không biết tiếng Anh cho nên tôi không hiểu, nhưng thực ra không phải thế. Thực ra thì không phải là cái chuyện mình hợp kênh lại đâu, hợp kênh omnichannel là chỉ hợp cái kênh thông tin, thế còn không bao giờ được hợp kênh online và offline, hai cái nó tương hỗ với nhau. Online thì kéo đến offline, rồi là offline thì kéo đến online. Thế và Amazon là để đấy, Amazon là bây giờ nó quay lại tổ chức hệ thống vật lý chứ, cái câu chuyện là chỗ đấy. Thế nên là
tức là không hạn chế cái việc đấy, không hạn chế cái việc đấy, mà trước đây là gọi là push pull ấy, thì bây giờ phải kéo đẩy. Đây là cái việc phát triển nhiều cái mạng lưới bán hàng cả trên không gian mạng, cả trên không gian vật lý, đấy là cái mong muốn. Và mình cho rằng không bao giờ có một kiểu, không bao giờ chỉ bán hàng online mà thay offline. Thì mình nghĩ là như vậy. Oh, Daniel, you got the question, right? Yes. I hope so. Okay. Just share my opinion. I'm a strong believer of a small team. So actually, I'm working in a small team. I maintain 2 apps and more than 10 websites and support 60 railway train companies, train companies providing search and grouping of train railway companies in more than 60 countries. And we support 28 languages, including Vietnamese. So if you download Xmove app, you will have Vietnamese version. And we built this with a very small team. At most, we have 3 developers. So actually, it's before AI. I think AI helped her, but I think with the introduction of new idea. One book influenced our team a lot is called The Inevitable by Kevin Kelly, and so that's a trend of our generation. So it now becomes a so with the tools also now before some service or tools are very hard to achieve, or there's no cheap alternative in the market or open source one. Now with the synchronous service and also even you need to pay, the price is very low. And with the service or with the kind of product or some open source ones, you can very easy build something to serve your purpose or solve someone's problem. In our case, is selling train tickets, all around for overseas travelers all around the world. And at the same time, for AI, I think it helped me in some sense, because before for example, I write a lot of articles. I write which is I say I'm not sure you in Vietnam, but it's the #1 of Google search. If you search some keyword, my is #1. So I wrote these articles, and actually before I have the pattern to write how to write a kind of Google #1 page. I even have a blog about it, and so before I need to hire quite many interns to help me create this. But now with help and the tools, also ChatGPT, it can help me. Also, because I'm just now actually before this discussion, I had a meeting with the German railway. Actually, I'm working on railway upgrade, API upgrade. So before I need to, for example, I'll give you some example. For example, I need to, in order to start mapping the data with German railway, I need to prepare the data. I do myself about 2 to 3 weeks to prepare to make the first call. But with ChatGPT, because I can delegate some function, use ChatGPT. I don't need to think about very low level things. I just need to understand their structure and then think about how to weigh and what function, small function through ChatGPT build. Rather prove a function for me, and this I can finish in 1 to 2 weeks. So it helped me a lot, and it can make my team even smaller, so I don't need to hire intern. Sorry about that, but but at the same time, what I'm thinking is anything actually there are still in our team we have evaluation about this AI tools. Actually, because I'm a developer, but at the same time here is line official account. So I'm also customer service of my train ticket booking business. So if you ask questions with the line app messenger, so possibly it will be me answer your question. So we evaluate the question my customer or traveler ask. Actually, 80% of the question cannot be answered by ChatGPT. I'll give you one example. I'm disabled,
and I'm on in Hamburg Central Station. I'm on platform 5. Is there a lift available so I can move to platform 7? This kind of question I ask. Or my train from Vienna is delayed, or can I catch up with the next train to Zurich? And this is, and also let me think, if you have this knowledge, how to find this kind of information? I think that's the thing when you compete. I mean, for your career to survive in this kind of AI. If you only understand the very superficial, the big terms, good luck. Okay, thank you. Yeah, next question. Yeah. Xin dành câu này cho anh Kết ở đâu ạ? Thì anh có nói rất nhiều việc rằng là những cái quyết định của anh nó không liên quan đến cái cơ sở lý luận, ví dụ như liên quan đến AI chẳng hạn, không có cơ sở lý luận gì đâu. Nhưng mà thông qua cái bài phát biểu của anh thì thực ra mà nói là có rất nhiều cái model của nước ngoài đã được áp dụng vào, ví dụ từ Gartner cho đến cái mô hình Maslow, nhưng nó được ứng dụng rất là thông minh và thực sự có những góc nhìn là thực sự là rất, em chưa bao giờ có thể tưởng tượng được là ví dụ như đứng về phía góc độ từ khách hàng chẳng hạn, nếu như mà bán cái hàng hóa chẳng hạn, đó là một cái phân cấp mass thì nó sẽ sử dụng là ok, sử dụng cái Maslow đấy để định vị rằng là cái sản phẩm này nó sẽ nằm ở phân khúc nào. Thì đấy là cái cách sử dụng cái model của nước ngoài rất là thông minh. Và bây giờ thì mọi người biết rằng là ở trong nước ngoài ấy, là rất nhiều các loại model chúng ta được mô hình hóa. Tại vì có lần anh đều chia sẻ được là các bên Mỹ hay gì đó họ mô hình hóa và họ bán ý tưởng này, đôi khi là do cả mặt thương mại nữa. Nhưng mà cái việc mình lựa chọn một cái mô hình nào đấy phù hợp cho cái bản thân mình và mình ứng dụng nó một cách tổng thể, mà mình có cái can đảm để mình áp dụng cho nó cho toàn bộ cái sự sống còn của doanh nghiệp như vậy, thì nó phải nói rằng là có một cái sự ngưỡng mộ cực kỳ lớn, không thể hiểu nổi một sự tự hào, một sự cực kỳ lớn từ phía một cái người làm bình thường như em. Thì không hiểu rằng là dạng đông có thể chia sẻ được, anh từ góc nhìn của một người ban quản lý, từ ban giám đốc có thể chia sẻ được cái kinh nghiệm là lựa chọn cái mô hình như thế nào và dũng cảm, cái dũng khí ở đâu để mình áp dụng nó và áp dụng nó như nào một cách hệ thống và bài bản như vậy để cho cái doanh nghiệp của mình có thể phát triển như vậy. Thì xin anh chia sẻ. Một tràng vỗ tay cho Cảm ơn câu hỏi của chị. Câu hỏi của chị rất là hay. Bây giờ biết nói thế nào? Tức là chúng ta biết rằng là bây giờ ai cũng nói đến chuyển đổi số. Người ta nói là mở mắt đã chuyển đổi số, nửa đêm cũng chuyển đổi số. Thế nhưng mà chuyển đổi số từ đâu? Chuyển đổi số như thế nào? Và cái khó khăn của chuyển đổi số là gì? Thì vẫn là một câu hỏi lực, chưa có câu trả lời. Ở dạng đông thì chúng tôi cũng không trả lời được, thế nhưng mà đi học mót các thầy đấy, thế rồi chúng tôi tìm ra một con đường của mình. Và chính đánh giá của Bộ trưởng Nguyễn Mạnh Hùng, Bộ trưởng Thông tin Truyền thông ấy, nói rằng cái sáng tạo của dạng đông ấy, tức là cái mà khó khăn nhất là phải tìm ra được một con đường cho riêng mình. Không có doanh nghiệp nào giống doanh nghiệp nào. Cái điều kiện rất hết sức khác nhau, điều kiện tài chính, điều kiện công nghệ, điều trình độ quy trình, nguồn nhân lực rất khác nhau, phải tìm ra một con đường cho riêng mình. Hôm nay là cái bài trình bày của tôi là phải nói thật là tôi đã co rất ngắn. Tôi có một cái phần trình bày cách tìm ra con đường của mình. Ví dụ tôi đã trình bày cái ngôi nhà chuyển đổi số, nhưng để ra ngôi nhà chúng tôi tham gia khoảng 5 mô hình. Mô hình thứ nhất là mô hình của Colombia, của David Roger. Mô hình thứ hai là mô hình của Architect. Ví dụ thế, mô hình Architect có 6 bước. Bước thứ nhất nó gọi là computerization, bước thứ hai gọi là connectivity, bước thứ ba gọi là visibility, bước thứ tư gọi là transparency, bước thứ năm gọi là predictive capacity, và bước thứ sáu là adaptability. Ví dụ thế. Thế rồi đến mô hình của Microsoft lại có 5 bước mà thầy tôi trình bày đấy. Rồi mô hình của Yokogawa có 8 bước. Nghĩa là chúng tôi phải tham khảo rất nhiều mô hình. Mỗi mô hình nhận ra cái của mình, nhận ra cái gì là phù hợp với mình, từ đó chọn ra con đường của mình đi. Đấy là câu chuyện rất khó. Và câu chuyện đấy là có những lý do người ta nói là tại sao chuyển đổi số có đến 90% thất bại là vì tìm ra con đường không phù hợp. Thế rồi một bài báo này ai đấy tôi đã xem qua đấy, thì nói tức là chúng ta đang ngập vào một cái ma trận, cứ bỏ ra tiền đầu tư nhưng rồi bỏ lực chả dùng được cái việc gì.
cái câu chuyện mình phải định hình. Trong cái bài trình bày của tôi trình bày cái mô hình Gartner 5 nền tảng ấy, cái đấy không phải là, cái đấy nó chỉ là có tính chất quy hoạch trong đầu mình thôi, để biết là cái nào chưa làm, cái nào làm rồi, và trong những cái nào làm rồi thì cái nào làm chung được, thì biết cái đường mà đầu tư. Vì mình có nhiều tiền đâu, mình phải đầu tư cho của con nhà nghèo. Nhưng con nhà nghèo thì con nhà nghèo phải ý thức được cái hệ thống đấy, anh đã làm cái gì, anh đang làm cái gì, và anh sắp sửa làm cái gì, và bao giờ sẽ anh làm. Và như thế thì kiến trúc tổng thể nó không bị phá vỡ, và như thế mới có thể có hiệu quả được. Thực ra để tìm ra con đường như thế chúng tôi phải tham khảo 5 cái mô hình mà thuộc như lòng bàn tay. Khẳng định với chị là người 8 nước Yokogawa, rồi Microsoft, rồi của Tuship, đấy là 5 cái mô hình mà chúng tôi tham khảo để tìm ra con đường. Thì quan trọng lắm ạ. Cái con đường nó chỉ chúng ta là anh phải có cái tư duy tổng thể, anh phải hình dung được cấu trúc trong tương lai, đấy là nói chữ có nghĩa đấy. Nhưng nôm na là trong tương lai cái hình thái doanh nghiệp của anh là gì, anh phải định hình được hình thái doanh nghiệp của anh trong tương lai. Cái kiến trúc thì tổng thể, nhìn thì dài hạn nhưng làm phải rất ngắn hạn, làm một bước rất cụ thể, từng module rất đơn giản, nhưng những module đấy phải ý thức của nó nằm ở đâu trong cái mô hình chung của mình. Thì xin báo cáo với các chị là như vậy. Yeah, right. Yeah. It's the last question, right? Câu hỏi này cũng dành cho anh Đoàn Kết. Thì đối với con người á, thì khi mà mình muốn có được cái sự linh hoạt, cái sự agility thì mình phải có sức khỏe, đúng không? Thì đối với một doanh nghiệp thì mình cũng nghĩ là doanh nghiệp cũng phải có cái sức khỏe đó để mà mình có cái khả năng agility. Thì làm sao để mà một doanh nghiệp đảm bảo và duy trì cái sức khỏe đó lâu dài? Câu hỏi rất là hay, và thực tế đúng là như vậy ạ. Nói đơn giản là không có tiền thì đừng nói chuyện chuyển đổi số. Thế nhưng mà chúng tôi thì như tôi đã nói, chúng tôi có cái văn hóa, và văn hóa nó rất bắt nguồn từ cái cơ chế sở hữu. Chúng tôi là sở hữu của người lao động. Người lao động ở dạng đông đi làm là không phải chỉ ăn lương mà còn được hưởng cả cổ tức. Đây là chuyện không có, cổ tức là rơi vào túi ông chủ. Thế còn công nhân ở dạng đông thì ngoài việc hưởng lương ra thì còn được hưởng cổ tức nữa, được chia sẻ cổ tức nữa. Từ đấy thì nó dẫn đến cái chuyện tức là đại hội đồng cổ đông hàng năm chúng tôi mới quyết định rằng là phải có 15% lợi nhuận sau thuế để đầu tư cho quỹ đổi mới sáng tạo, và 7% lợi nhuận sau thuế để đầu tư cho cái quỹ gọi là quỹ đổi mới, tức là cái bệ đỡ cho người lao động người ta phát huy cái đổi mới sáng tạo. Thế như vậy đầu tư phải có tiền đã, tiền đấy phải được cái chủ sở hữu đồng ý, phải có cái quỹ đấy, và quỹ đấy càng ngày nó càng lớn lên. Thế nhưng quỹ đấy thì được đầu tư vào các cái phong trào lao động đổi mới sáng tạo, và chúng tôi một năm là tổ chức 2 lần, gọi là Giảng Đông Tech Day vào ngày 28 tháng 4 là ngày truyền thống Bác Hồ về thăm, và ngày 10 tháng 10 tức là cái ngày gọi là ngày chuyển đổi số đấy, vừa là ngày vắng thủ đô. Thế thì đấy, ở đấy nó là sự kết hợp của một cái open innovation, cái đổi mới của người lao động kết hợp với cái sự dẫn dắt của cái lực lượng tinh hoa, nó tạo nên những cái năng lực riêng có của mình. Thế cái đấy thì phải có tiền, phải có cái bệ đỡ, chấp nhận thử và sai, và chấp nhận cho các cái đội sai cho ông làm, nhưng mà thử nhanh lên, thử thua thì thôi, còn nếu mà được thì phát triển. Thế và giải thích tiếp cái ý, tức là lúc nãy chị có nói, tôi quên một cái ý nữa, tức là làm thế nào để fit giữa cái hệ sinh thái sản phẩm với cả cái Maslow. Bản chất của chúng ta là phải vượt qua một cái người ta gọi là cái đường cong chấp nhận công nghệ. Tất cả các sản phẩm mới đều phải vượt qua đường trong chấp nhận hết. Một cái sản phẩm mới ra trước 2,5% những cái người tham mê về công nghệ người ta mua thôi, xong rồi đến 13,5% nó phải vượt qua một cái dây, cái dãy. Vượt qua cái đấy thì sản phẩm mới thương mại hóa được. Còn khi đã thương mại hóa thì chúng ta là có tiền. Nhưng mà nếu không vượt qua được cái đấy thì rất là khó khăn, thì mọi việc cũng chỉ là thử thôi ạ. Báo cáo với anh tức là cái động lực của nó tức là phải có tiền cho cái tiền dành từ lợi nhuận sau thế, và cái đấy phải là cái ý chí của tập thể, chứ bọn ông không quyết được, đại hội đồng cổ đông phải quyết được đấy. Nhưng người ta quyết năm thứ nhất, năm thứ hai, năm thứ ba người ta thấy rằng vô cùng hiệu quả. Trong những năm khó khăn như vậy Giảng Đông vẫn tăng trưởng từ gấp đôi, thì đấy là hiệu quả. Nhưng mà anh biết là đến ngày hôm nay thì tình hình doanh nghiệp chúng ta rất khó khăn. Nhưng mà mấy năm vừa rồi được Covid, được đứt gãy, được Ukraine nhiều vấn đề lắm. Nhưng rõ ràng người ta thấy có hiệu quả, tức là cái đồng tiền bỏ ra đầu tư đó mang lại hiệu quả thiết thực và cụ thể, miễn là phải được tổ chức triển khai quản trị thực thi một cách là thật là đúng, thật là sát đúng với thực tiễn. Câu trả lời là như vậy ạ. One last question.
Where's the last question? Okay. Em xin phép được nói tiếng Anh sau nói tiếng Việt để mọi người cùng trả lời được. Thank you everyone for the amazing session today. I have a very short question. Everyone is talking about business agility, and everyone wants to have a shorter delivery time, improve efficiency, but still remain at the same cost. Then one person, one company cannot do it all. It's not efficient. Then do you have any business ecosystem agility advice for your supply chain, for example? Em xin phép em nói tiếng Việt ạ, tại vì là thế này, em thấy mọi người nói rất nhiều về business agility. Thế nhưng mà một doanh nghiệp thì không thể nào vừa giao hàng nhanh, vừa có chất lượng tốt, lại vừa có giá vẫn như thế. Khó. Nó không hiệu, có thể là nó có những công ty nó sẽ đến thời điểm nó làm được, nhưng mà cái mức độ hiệu quả sẽ đến một cái lúc nào đấy nó sẽ chững lại. Thế thì có một cái hệ sinh thái doanh nghiệp linh hoạt nào đó ở trong cái supply chain, cái chuỗi cung ứng cạnh mình không? Này em xin phép đặt câu hỏi. Okay, who can answer or just predict or just some idea? Yeah. I can share with this is something I'm doing. You know, I have the app, also I have the website, but at the same time, you know, if you log in Alibaba, it's Alibaba app. So Alibaba is you see there's the overseas train ticket. If you click the overseas train ticket, there's a search of the train ticket all around the world. So basically, this will talk to my API. So API, I'm proud of. I wrote this API. So actually, that's what I'm doing. I try to build a kind of ecosystem. So if you are interested in, you know, with in the extreme case, you know, you spend, your team can start an app. 8 hours, you can already issue a ticket. You from search and book and payment, and you can already receive a ticket. I'm trying to build in something to enable this, because if you only working with one train company, this afternoon I'm working with German Railway, it takes about a half year to finish one integration with one train company. We have 50, 60 now. And so we are trying to make it simple APIs, and provide them the capability for people or travel agencies or startups to be able to make use of this app. And I see there are more and more such kind of API available, and to make your, you know, entering a business simpler. So at the same time, what I'm doing is, for example, you go to Kyoto, and possibly you need to go to Disneyland. So I'm talking to their vendors. So because the key advantage for me is, so I know if you buy a ticket, I know when and where you show up, who, and how many people. So hopefully I'll give you a recommendation. Here is the discount of this Disneyland ticket. So I mean, this kind of, a lot of different API or this kind of player already in the industry. So it won't be very hard for you to, you know, contract or working with some APIs and to integrate, or actually remix with other APIs to create a kind of unique service for you to make something yours. Yeah, I think. Okay, thank you. Other ideas? Thực ra là như này, cái này có nghĩ đến nhưng mà không nghĩ ra cách nào. Đó là cái chia sẻ thực sự là vậy. Vì là hiện tại đối với cái sứ mệnh mà Agile hóa cái Việt Nam, tức là biến một doanh nghiệp Việt Nam có thể nâng cao mức độ linh hoạt hơn, thì cũng đang gặp những bài toán mà có thể đang giải đến phải tầm 10 năm. Thì mình cũng không dám nghĩ đến một cái thực trạng là sau đấy một cái xã hội nó linh hoạt là như nào, và một hệ sinh thái linh hoạt như nào.
thì cái đấy chắc là mình sẽ phải đặt ra những câu chuyện của tương lai để mình giải tiếp. Còn thú thực bây giờ là không nghĩ ra một cái kế hoạch thực sự rồi. Anh Quân cứ chia sẻ. Này mình nói tiếng Việt. Cái này mình sẽ chia sẻ dựa theo góc nhìn của mình là công ty về IT, thì điều chắc chắn là phải continuous learning và research new technology. Giống như trước đây thì cái thời xưa ấy, trước khi có cloud thì mỗi lần mà muốn build something thì sẽ phải đi mua hardware. Đấy. Thì đó là một cái huge cost. Nhưng mà bây giờ đã có cloud rồi thì khi mà mình trang bị kiến thức cho anh em về cloud technology thì cái việc mà provision một cái new server, một cái new resource nó rất là nhanh. Thì đấy là mình phải nắm được cái công nghệ đấy và mình phải train cho anh em cái việc đấy. Xong rồi em Daniel có nói về việc của sử dụng AI, đúng không? Thì AI mới ra tầm độ nửa năm đấy thôi, nhưng mà người ta có thể sử dụng AI để build một new app chỉ trong vòng mấy ngày thôi. Thì phải nắm được cái new technology, chứ nếu không là sẽ bị bỏ lại phía sau. Chia sẻ một tí, mình cũng và câu cuối cùng để mà chia sẻ một chút về cái nội dung này. Nói trong góc nhìn của Peter Drucker về society entrepreneurship. Góc nhìn của Peter Drucker thì mình sẽ nói lại những thứ. Thì có một cái điểm tôi nói rất là quan trọng, đó là trong một cái tổ chức chúng ta nói bây giờ, chúng ta ở đây thực ra là khách sạn 4-5 sao, ăn buffet rất là ngon, đúng không? Chúng ta nói về một cái xã hội rất là hay, về công nghệ rất là hay, nhưng mà các anh chị có thể biết chúng ta nói là người học đại học rất là nhiều, nhưng đối với anh chị biết là số lượng chúng ta nói chúng ta đang tiến đến một xã hội trí thức, một xã hội sáng tạo, thì đối với anh chị biết là số lượng người đang theo học đại học trong độ tuổi đi học ở Việt Nam bao nhiêu %? Trong nền kinh tế trí thức thì là xã hội đại học nó nên là và nó phải là, đó là một cái nền đại học đại chúng, và cái tỷ lệ người trong độ tuổi nên đi học đại học là mức độ khoảng 50-60%. Thì đấy là cái một nền kinh tế trí thức thì phải học, đúng không ạ? Mọi người nói cái chuyện đấy, thế là tiêu chuẩn. Và tỷ lệ ở Việt Nam mình xin thưa các anh chị là 24%. Một số cực thấp hơn hầu hết các nước trong khu vực của chúng ta ấy. Đấy. Và Drucker có một cái lý rất là quan trọng, đó là khi mà chúng ta muốn có một cái innovation thì làm sao để cho cái xã hội chấp nhận, hoặc chính xác hơn là không kéo lại cái đấy. Đó là phải quan tâm đến cái đội ngũ như chúng ta vừa nói, cái đội ngũ không đi học, cái đội ngũ mà bị yếu thế, cái đội ngũ và khả năng công việc nó rủi ro rất lớn đấy. Còn nếu không, tất cả các chính sách xã hội các chị đưa ra không thể thay đổi, không làm được gì luôn, bởi vì họ sẽ bỏ phiếu sao? Họ sẽ bỏ phiếu chống nhất mình đấy. Chúng ta cũng muốn một chính sách như thế này phải đầu tư cái này, cuối cùng chính trị gia thì họ phải làm việc, họ phục vụ dân, đúng không? Dân lúc nào bỏ phiếu nhiều, số lượng nào bỏ phiếu nhiều cho tôi sẽ làm. Đấy, như vậy thì đấy là một điểm rất là quan trọng. Nếu nói một câu chuyện là một trong những cái về ecosystem, là cái society entrepreneurship, một cái điểm mà mọi người hay để ý, mọi người để ý rất là nhiều những thứ liên quan đến công nghệ và cái đội elite tinh hoa, những cái điểm rất quan trọng. Chỗ lại công nhân đang mất việc thì làm cái gì? Và nếu không quan tâm đến cái đấy, xin thưa khó lắm, thay đổi khó lắm, bởi vì mỗi thay đổi chúng ta sẽ có một lực lượng đông gấp 100 lần chúng ta phải làm, bởi vì ảnh hưởng cái lợi họ. Thì đấy là một cái điểm mà rất là thú vị. Cái thứ hai là chúng ta nói rất nhiều đến evolution, thì Drucker có một cái cha đẻ của hiện đại. Ông ấy là ông nội của, ông ấy là cha đẻ của VSC, ông ấy là cha đẻ của MBO và OKR, KPI nó có này. Ông là cha đẻ quản trị hiện đại của marketing, ông là ông nội của marketing. Đấy, thì không để mọi người quảng cáo một tí về ông Peter Drucker để chúng ta biết. Thì có một cái điểm nữa mà ông cũng nói đến là chúng ta rất thích nói về innovation, về evolution, revolution. Nhưng mà thực ra innovation nó sẽ là những cái step rất là nhỏ, những cái concrete innovation, những cái thứ rất là nhỏ xinh ấy. Nên cái điểm mà để cho tạo ra innovation là một thứ rất là cụ thể, rất là nhỏ. Cái điểm số 2. Còn điểm số 3 nữa, chúng ta nói rất nhiều về công nghệ, thì ông cũng nói là cái thứ business mà tạo ra cái thay đổi tuyệt vời nhất là đó là những cái thứ thay đổi liên quan đến kinh doanh, những thứ thay đổi liên quan mà không cần đầu tư công nghệ. Xin lỗi mọi người nói những công nghệ. Thì những cái thứ thay đổi với mô hình kinh doanh, thì bán hàng, cấu hình là sản phẩm, thì những cái thứ đó mới thực sự tạo ra những cái giá trị rất là nhanh, ngay và thậm chí bền vững. Còn công nghệ, đầu tư cho công nghệ là một, đầu tư cho R&D là thứ con nhà giàu, là thứ con nhà giàu. Những ai mà đang ở trong các doanh nghiệp mà đang đầu tư cho innovation, đầu tư cho digital transformation, chúng ta thấy 300 người đang làm cái đó, kết quả là gì không ai biết.
Còn liệu có kết quả không, có khả năng một năm sau sẽ tuyên bố được dự án hay không thành công, và một là lý do để thành ra. Thì đấy là những góc nhìn về mặt rất là lý thuyết tôi vừa rồi, rất là lý thuyết của Peter Drucker trước đây. Còn tôi đang có cái series về cái chủ đề đấy, nhưng mà anh phải chép lại đúng cái lý thuyết tôi vừa học xong. Thì bởi vì cái câu hỏi của bạn nó rất là to ấy, thì tôi sẽ trả lời một cách rất là to như vậy. Thì rất kết thúc cái chuyện ngày hôm nay. Thì rất là cảm ơn thay mặt ban tổ chức. Thì tôi thứ nhất là tôi rất là, thực sự bây giờ tôi vẫn cứ cảm thấy rất là cảm ơn và tự hào vì chúng ta đã như vậy là có được 10 năm cái Agile Việt Nam, và một sự kiện hôm nay rất là tuyệt vời. Và đầu tiên thì cảm ơn tất cả các speakers đã tham dự buổi hôm nay ở đây. Cảm ơn tất cả các anh chị em ở đây, các anh chị em vẫn tham gia được bây giờ. Sẵn sàng rồi. Tôi chụp ảnh luôn cái chuyện, tôi thấy được picture tôi đây rồi. Và cảm ơn tất cả mọi người đã ở đây cùng hôm nay với cái thứ tiếng chúng ta có ở đây là một nửa tiếng Anh, một nửa tiếng Việt. Rồi chúng ta chắc biết mọi người rất là mệt. Thì thôi chúng ta sẽ có một chụp ảnh cuối cùng ở đây với nhau để chúng ta kỷ niệm cái